con này là con bé Trai ơi sai bởi trai. Trai giờ mới sai bữa miếng nè. Mà trai xà nó vô mẹ còn. Cái son nha nè mẹ. Bây giờ thì dậu chơi nhỏ mà thì dậu chơi. Rất là thăng thì dậu chơi. Rất là thăng đâu. Ai mà dậu chơi nuôi đã một Cô kinh máu ấy. cái việc kia gì phi tai đừng ngay té nó bay đấy bay luôn á con áo gì? Không biết là con áo gì?
thôi như vậy đi thêm á mỗi con nè qua nhớ mẹ thì coi nó bò mỗi con nhỉ là tươi nguyên nhân các bạn cho bố ơi đâu chỉ đâu đâu đây là một con nè con linh nhỉ thịt với là lớn thì không biết là thịt sao ấy không là thịt sao ấy
sáng bay lên mà quỳ châu quỳ cái gì mất bay lên lắm cháu có bỏ sang cái lẽ lỗ ăn rồi châu để cho bạn luôn